nhưng mà một phần đặc biệt ở đây thì giá khoảng tầm bao nhiêu chị? Tùy theo khách ăn. À, Đặc biệt thì 50, đùi mè. đùi với lại mè. Ta kêu thêm này. Dạ. Còn bình thường thì giá bao nhiêu ạ? Bình thường thì 20. 20 thôi. Rẻ vậy hả? Trời đất ơi. Dạ. Tùy theo khách ăn. Nè, như này cái xương nó liền nè, mình lấy cái xương ra để khi mình ấy có nhọn có đâm vô một mũ. À, mình đóng bịch cho khách rồi các kiểu là sợ nó bị lủng bịch. Ảnh làm bột tại chỗ luôn rồi ảnh Xin chào cả nhà, lại là Trinh đây. Rất vui được gặp lại cả nhà trong kênh Trinh Vlog nha. Hiện tại là Trinh đang ở khúc thị xã Cai Lậy. Ở đây có một cái quán bánh canh vịt bột sắt rất là ngon luôn nha, và rất là đông khách. Đây phía sau Trinh nè. Hôm nay thì Trinh sẽ dẫn cả nhà đi ăn bánh canh vịt bột sắt với Trinh nha. Đây. Đó, mới mở cửa thôi nhưng mà khách rất là đông nha. Giờ ngay chỗ cầu Bình Phú nha, thị xã Cai Lậy nha cả nhà. Bây giờ Trinh sẽ đi đến cái quán của cái cô này. Nhưng mà nghe nói là có nhiều quán nó nhái cái tên nó mạo danh đó, cho nên là Trinh sẽ dẫn cho đi nó chính xác. Bây giờ là Trinh vừa qua cầu Bình Phú nha, chạy thêm một đoạn nữa. Hôm nay thì thời tiết cũng khá là mát nha. Hồi nãy giờ đi trên cái đoạn đường thì lúc nắng lúc mưa cả nhà, cho nên là sẽ có những cái đoạn đường gọi là khô, nhưng mà cũng có những cái đoạn đường bị ướt nha cả nhà. Bánh canh bột sắt. Rồi, đây là cái quán của bà cô nha. Cả nhà ơi, bây giờ thì Trinh đang ở cái chỗ bánh canh bột sắt. Hả? Cái này là anh đang cắt bột nha cả nhà, cắt bột để luộc. Để luộc trước khi mà cái này là cái bột bánh canh đó cả nhà. Bột này là nhà mình tự làm luôn hả anh? Ừ, tự làm. Dạ. Mình luộc là mình luộc trước số lượng nhiều không anh ha? Mình luộc đủ để mình khách đến là mình mới luộc làm tiếp. Lần 3 cục vậy đó. 4 lần. Chia ra. Dạ. Nhìn rất là ngon luôn cả nhà. Ảnh làm bột tại chỗ luôn rồi anh sẽ cán qua cái chai như thế này nè, đó, cái chai tròn như thế này, và anh luộc trong cái nồi nha. Khi nào cái bột nó chín rồi nổi thì anh sẽ vớt ra bên ngoài. Anh làm quen ta, anh làm rất là nhanh luôn nha cả nhà. Còn đây là cái nồi vịt luộc nha cả nhà. Bánh canh đây là chuyên về bánh canh vịt. Cả nhà thấy không, những cái con vịt rất là múp míp luôn, đang luộc nè. Cái nước ở trong đây là cái nước luộc vịt, cho nên là sẽ rất là ngọt, ăn kèm với bánh canh nha, bột bánh canh đó. Nhìn rất là ngon luôn. Bây giờ là khoảng tầm 10 giờ anh mới bán. Hôm nay thì Trinh đến sớm một xíu, cho nên là sẽ xem được cái công đoạn là anh luộc bột đó. Anh rất là kỹ luôn nha cả nhà. Xong là anh cứ vớt bọt ra, anh bỏ để cho cái bột bánh canh nó trong, với lại cái nước nó cũng trong á, anh luộc nó nhìn nó ngon hơn. Cái nồi nước luộc sôi ủng ục luôn á. Đấy. Cái đó là bột gạo ha anh? Gạo. Dạ, là gạo là ở nhà mình xay ra luôn rồi xong rồi mình mới luộc. Ở nhà nói chung là ở nhà mình làm hết. Tất cả mọi nguyên liệu đều ở nhà làm hết. Cái bộ nè. Một lần như vậy là anh luộc mấy nồi? Bộ này hả? Dạ. Xong thì vớt ra, rồi cắt tiếp. Dạ, nhưng mà ý là mình làm 3 nồi luôn một lượt vậy hả anh? 2 nồi à? 2 nồi, đây một nồi nha cả nhà. Đây là một nồi. Đó, rồi trong đó một nồi. Dạ. Cái bột mà sắt mà làm tại chỗ như thế này ăn sẽ ngon hơn rất là nhiều luôn nha cả nhà. Một xíu nữa Trinh sẽ ăn trải nghiệm thử. Nhưng mà nhìn cái cách anh cắt vào cái bột, cảm giác nó rất là dẻo nha.
40 kg à? Một thao bột như vậy là 40 kg nha cô chú anh chị. Dạ, em thấy cái bột ở đây rất là dẻo. Cái này, cái khâu chọn gạo của mình nó có khó không anh? Đâu có gì gạo 54 đó. À, là mình phải xay bột ra xong rồi mình mới làm được cái này đúng không? Dạ. Là mình xay bột từ ngày hôm trước hay là Sáng ngâm chiều xay. sáng anh chiều xay rồi anh chắc cho nó bớt cái nước Rồi dằn lại. dạ. Sáng đi xa mình làm. Dạ cái này kiểu bánh canh này giống như kiểu thủ công anh ha. Cái nghề này mình bán được lâu chưa anh? Chục năm rồi. Chục năm luôn. Là hồi xưa giờ mình cũng làm cái dạng bột sắt này thôi chứ dạ. Hồi xưa thì gia đình mình có ai làm cái bánh canh này không hay là đây lần đầu tiên nhà mình làm luôn? Không, hồi đó giờ không có làm. Dạ. Mới làm đấy. Dạ. Ở đây thì nó cũng gần như đường lớn cho nên là khách vãng lai ghé chắc cũng nhiều anh hả? Dạ. Mình đâu có giao đi ha anh? Không có giao, tại đâu có thời gian, đâu có ai không đâu có giao. Dạ. Ở đây là mình coi như 3-4 người làm luôn cùng lúc luôn ha anh? Không, người ta đặt người ta kêu đơn. Dạ. Người ta mua người ta trả tiền. Dạ dạ. Mình không có giao được, không có ai cũng bắt mặt hết rồi. Dạ. Rồi coi như là anh là phụ trách chính là cái cách bột này. Có ai thay ca cho anh không? Tại em thấy cái thao bột nó cũng nhiều á. Có mình một à. Có mình một anh làm bột, còn mấy chị kia là bà đứng bán. Nên nói chung là chia ra người công đoạn hết ha. Rồi, cả nhà thấy không? Cái vịt chín rồi chị vớt ra này nhìn rất là ngon luôn nha, không còn bốc khói luôn á. Vịt cái da nó rất là căng luôn nha cả nhà. Bây giờ thì Trinh thấy là bên ngoài đã có khách tới rồi nhưng mà chị chủ thì chỉ bảo là chờ thêm 15 phút nữa mới có. Chắc là đang chờ cho cái bột gạo này nó chín rồi cả nhà. Trong cái nồi này là khoảng bao nhiêu con vịt chị hả? 20 con vịt. Trong cái nồi nước lèo là 20 con vịt chị các bạn. Việc này mình không chỉ luồn mà nó còn có nhiều cái gia vị ở trong đó chứ chị ha. Không có đường trong đây. Nước lèo thì nó thơm lắm rồi. Trong cái nồi nước lèo này là bao nhiêu tinh tí ở trong đó đúng không chị? Nêm nếm gia vị rất là nhiều nha, nó đậm đà. Cái phần mình luộc vịt nhiều mình lúc phải ngọt. Dạ. Cái phần vàng vàng ở trên là cái mỡ vịt nó ra hả chị? Đúng rồi mà. Dạ. Nhưng mà cái khâu mà mình chọn vịt đó chị nó có khó không chị? Được, cái đâu có theo hết. Vậy hả? Nhưng mà bán lâu vậy thì chắc là người ta giao tới mối cho mình đúng không? Đúng rồi, đây giao. Đây là bánh canh bột sắt đã chín rồi nè cả nhà. Cái bột bánh canh nó nổi lên trên và anh đã vớt ra nè. Nhìn cái cọng bột nó rất là trong và bóng luôn nha. Tất cả là mình cắt bằng kéo hết hả chị? Kéo hết. Đâu chắc là dao đâu. Dao nó mẹ nó để thành hết. Cái kéo nó bén nha. Nó khéo hơn ha, cho bên cắt nó gọn hơn. Ý là em thấy vịt ở đây cái da nó rất là mỏng và thịt nó nhiều chị ha, nó mọng nước á. Cái thịt này là size bao nhiêu một con chị? Cỡ 3 kg là ký rưỡi là Là cũng vừa vừa ha chị ha, không quá nhỏ. Nếu như mà một phần đặc biệt ở đây thì giá khoảng tầm bao nhiêu chị? tùy theo khách ăn nữa. À, Đặc biệt thì 50 đùi mè. đùi với lại mè. Ta kêu thêm ta thêm này. Dạ. Còn bình thường thì giá bao nhiêu ạ? Bình thường thì 20. 20 thôi. Rẻ chị hả? Trời đất ơi. Từ nha. Dạ. Tùy theo khách ăn. Dạ. Ồ, ở đây Trinh thấy có đầu cánh các kiểu nè cả nhà, chân vịt. Cái này là mình bán riêng hay là sao chị? Cái còn ở trong bánh canh còn cái món là ai mua gì cũng bán ấy. Ví dụ như thích ăn riêng thì có thể gọi riêng luôn. Đúng để ăn với mắm gừng. Ví dụ như mua một cân thịt 20 rồi mua thêm cái gan, cái đầu, cái cánh, cái mề gì cũng bán hết. Dạ.
cắn mình. Cái đó là cái thanh về Đừng ra nó đã chở nhiêu hôm nay. Hôm nay thời tiết hơi không có được đẹp cả nhà ơi. Ở bên ngoài thì trời đã mưa rồi đó, bên trong thì quán chỉ bắt đầu mở nè. Nhưng mà đã có khách tới rồi nha. Khách tới ngồi 2-3 bàn rồi. Ở đây là chị chỉ dùng kéo để cắt thôi chứ không có dùng dao để chặt ra đâu nha cả nhà. Cho nên là cắt cái miếng thịt nó rất là đẹp, nó không bị nát á. Thường mình chặt dao thì nhiều khi nó bị nát đó, kéo rất là bén luôn nha. Mà nhìn cái miếng thịt ở đây á, rất là ngon nha cả nhà. Kiểu nó nhiều nạc á, mỡ da nó cũng ít thôi đó. Chị sẽ lọc ra nha, cái phần xương là chị để riêng, còn không là thịt nạc không nha cả nhà. Thịt nạc với lại da. Ở đây Trinh nghĩ là khách ghé là một phần do cái bột sắt á cả nhà. Cái bột sắt nó rất là đặc trưng và ăn nó sẽ ngon hơn á. Với lại mình thấy được cái công đoạn là làm ngay tại chỗ á, cho nên là người vừa ăn mà vừa thấy được cái cách làm bột á, người ta cũng thích hơn. Bây giờ cũng ít có chỗ mà giống như kiểu là vừa bán mà vừa làm bột sắt tại chỗ như thế này lắm cả nhà. Mình lọc xương ra luôn hả chị? Cái nào nguyên xương đó là nhiều lắm. Em tưởng đâu là cứ bán xương một riêng rồi thịt nạc để riêng. Không có. Dạ. Nè, như này cái xương nó liền nè, mình lấy cái xương ra để thì khi mình ấy có nó nhọn có đâm vô một mẫu. Mình đóng bịch cho khách rồi các kiểu là sợ nó bị lủng bịch. Còn đầu xương nhọn là được cắt bỏ. Chị ra thịt rất là chuyên nghiệp và lẹ luôn nha cả nhà. Nãy giờ là chị cứ đó đem ra đầu, cánh, cổ, bô câu rồi là chị sẽ làm riêng đó, còn thịt là chị sẽ cho qua một cái thao riêng. Em nghĩ là trong cái nồi nước lèo mà tới 20 con vịt thì cái nồi nước lèo này nó sẽ rất là ngọt. Ngoài ra mình có ninh thêm củ gì không chị, hay là chỉ vịt thôi chị? Vịt không mà cứ không có thêm Vịt, xương vịt gì nữa thôi á hả? Vịt không. Là coi như là ngọt từ vịt. Đó, chị đang cắt cái đùi nhìn ngon ha. Ủa vậy là chị cắt đủ 20 con luôn hả? Đúng Cắt. rồi. Cắt hết luôn. Coi như là làm trước hết, chỉ khách vô là bán cho nó lẹ đúng không chị? Đúng rồi. Dạ. Nhưng mình làm trước rồi lát khách vô người ta hối thì mình làm không kịp. Dạ. Cắt sẵn vậy. Thường là 10 giờ mình dọn ra thì khoảng mấy giờ là khách sẽ đông chị? Cỡ 11 giờ 11 mấy. Là ngay cái giờ ăn trưa. Ăn trưa. Mình bán tới 1 giờ thôi đúng không chị? Hên thui, bữa nào Hên đấy thui 1 giờ, có bữa là 12 rưỡi. Là hết 40 kg bột, 20 con vịt. Đúng rồi. Thường là khách ngồi ăn ở đây đông hay là thường ta mua về nhiều? Mua chị? nhiều đông đi. Dạ. Nhiều hơn. Tại cái chỗ mình ngồi nó cũng không được nhiều rộng đúng không chị? Cho nên là đa phần là khách mua về là nhiều nha cô chú anh chị. Đó giờ mọi nhà ông có mừng việc đó không biết. Dạ. Thường là sáng mấy giờ là mình bắt đầu nấu chị hả? 6 giờ là ông ra nhóm lửa rồi đó. 6 giờ nhóm lửa. Mình luộc vịt là trong vòng bao lâu? Hồi 8 giờ rưỡi tới giờ. Cả tiếng rưỡi 2 Chắc tiếng. cũng phải canh giờ chứ, tại thịt vịt nó cũng phải có cái thời gian để mình, cho nó mình mỏng. bỏ vô mình luộc rồi giờ mình xôm vậy đó, nó chín Dạ. mình vớt ra chứ đâu biết bao nhiêu đâu. Thường vịt nó mau mềm không chị? Thì cũng tiếng mấy đồng hồ. Là 1 tiếng đồng hồ. Tại số lượng 20 con bỏ vô trong cái nồi đó thì có con sẽ chín sớm. Ta giao qua mình phải rửa Dạ. sạch sẽ mình bỏ vô, không phải ta giao rồi thì mình đem bỏ vô liền đâu. Nhưng mà vịt thì nó hay bị dạng giống như hôi lơm á, cho mình phải kỹ lắm đúng không chị? Đúng rồi. Cái khâu công đoạn mà rửa đồ này nọ chắc cũng mất thời gian lắm ha. Rửa rồi nặn khô câu ra. Dạ. Nặn bình dầu ra chứ đừng có hôi. Dạ. Để nó bị gắt dầu. Cơn mưa miên man. Nói đùa thôi chứ cả nhà thấy ngoài trời không, quá trời luôn.
Hôm nay đi giống như kiểu là không coi ngày trước hay sao á, mưa như trút nước luôn cả nhà. Từ ở dưới nhà Trinh chạy lên đây là cũng phải coi như từ dưới chạy gạo ha, mà chạy lên đây chắc cũng phải cả tiếng hơn á, mà lên tới đây là chị vừa mở tiệm ra xong là mưa vậy luôn nè. Nói chung là thời tiết hôm nay không có thương mình rồi, nhưng mà thôi cũng sẽ ráng cố gắng để quay cho xong một cái clip cho cả nhà có chiếc clip để xem ha. Đó, mưa quá trời mưa luôn. Mà cái chỗ chị bán cũng hơi nhỏ nữa, cho nên là mọi người cứ vừa khách vô ngồi ăn xong rồi đục mưa các kiểu này nọ, rồi bọn mình tới quay nữa. Không gian nó hơi nhỏ nha cả nhà. Thường là chị nói là ở đây là khách mua về là chính, tại vì chỗ ngồi thì nó cũng không có được rộng. Bán luôn đó chị, bán không về luôn. Cắt để lên Chị cắt sẵn để vô cái phần. mua bịch đùi cắt thì chỉ có bánh canh thôi, sao đừng cắt. Đó, phần đùi. Con này bánh giò. Thơm. Bộ lòng là bánh canh. Cái mè với cái ruột dày với tô bánh canh là 40.000. Ăn cái mè không 20.000, cái đùi không 20.000, đùi có bánh canh 30.000, đùi mè dày 50.000. Huyết thì lúc nào cũng có. Người ta ăn gốc tươi thì bao nhiêu? Ăn nguyên một gốc tươi. Rồi. Nguyên cái đùi bự là 50.000. Dạ. Cắt gì đầu tay không chị ơi? Ra chứ. Mày đau cái gần tay lắm đúng không chị? Cắt gì đầu tay lắm. Cắt với gai cái bàn tay bởi người đâu. Gai không? Có bị gai. Gai luôn rồi. Gai luôn rồi. Cắt dưa là gai. Giờ là qua giai đoạn đầu rồi. Qua giai đoạn gai luôn rồi. Này cũng y như mà ăn dâu quá về nhà chồng á, quá đầu lọc biết từ biết hết trơn rồi. Ngày nào là chị cũng đảm nhiệm cắt 20 con vịt. Đúng rồi. Dài cả đường. Nhưng mà cái gân ở ngay đây nó có bị ấy không nè, em thấy ở đây nó bị Nổi chứ. đó. Nổi gân luôn cả Ừ, nhà. Ngày cắt 20 con vịt. Nhìn cái thao thịt vịt của chị nè, quá trò đã luôn. Thịt nạc là ra nạc nha, xương ra xương nha, chị phân rất là, mà cắt cái miếng thịt nào ra miếng thịt đó nó không bị nát luôn á, nhờ cái kéo một phần bén này, với lại chị cắt cũng khéo nữa đó. Đã ha. Nhìn ngon quá trời. Cả nhà ơi, là trời cũng mới vừa dứt mưa thôi, cho nên là chị chủ quán bắt đầu dọn dẹp quán cho nó sạch nước để là khách vô ngồi ăn lại. Mà Trinh thấy là ở bên ngoài á, là khách đứng đợi mua về cũng mấy người luôn. Dù mưa nhưng người ta vẫn mặc áo mưa đến để mà chờ mua như cả nhà đó. Nhưng mà tới vẫn chưa có, phải chờ 5 phút nữa. Chờ 5 phút nữa. Và bây giờ là cái nồi bánh canh là chị đã sang qua một cái nồi nhỏ rồi nè. Đó, đã có nước lèo và có bánh canh ở trong đây sẵn luôn rồi nè. Cái này là nồi bánh canh luôn đó hả anh? Là sang qua một cái nồi nhỏ. Là đem ra ngoài đây bán. Dạ. Là làm xôi ở đây xong mình đem ra cái bếp than ở bên ngoài. Dạ, ở đây là anh đang một cái nồi để nấu cho nó sôi bằng ga cả nhà, rồi đem ra ngoài kia để chị nấu bằng than ở bên ngoài để khách tới mua cho múc cho nó tiện á. Ở trong đây thì nhờ có bếp ga để cho nó mau sôi thôi. Dạ. Là phải đúng 10 giờ mới bán ha. Có khi 9 giờ 45 cũng chờ dịch em sớm mà mình làm sớm. Là do mình sớm hay không Dịch, sớm? do dịch thôi, dịch nó sớm thì mình phải sớm. Dạ. 9 giờ mấy có, 9 giờ 45 có. Cái phồn này chắc mình đâu thể nào đeo bao tay được không, đúng không anh? Tại nó khó, nó do nó dính vô cái tay á. Cả nhà cũng thông cảm là thường bột á, là thường là phải dùng tay vậy thôi nó mới dễ. Không đâu dính líu tới cái chuyện khác. Dạ. Đúng không? Dạ đúng rồi, trước khi mình làm mình cầm vô cái máng thì
nó không vệ sinh thôi, chứ còn cái này mình cắt bột không mà mình với lại trước mình chuyên làm môn mình cắt không bột. phải rửa tay đâu có kiểu, cho nên là cũng khổ, nhiều khi lên thì người ta không hiểu, nhưng mà thật ra làm bột là phải như vậy thôi, tất cả các khâu làm bánh cũng như vậy. Rồi nó vô nước sôi nó cũng đã chín rồi, Dạ, trụng qua rồi mà. tay mình cắt bột không đâu, mình đâu nhớ cái chuyện khác mà. Đúng rồi. Khi mình đi quét rồi cầm chổi cầm bọng rồi thì không được, Dạ. dơ dơ tay rồi mình kỳ vô cái nồi lao nè, Dạ, cái gì đâu. nói chung là mình chuẩn bị sẵn hết rồi đúng không? Tại người ta không thấy, người ta nói mình không có vệ sinh không thôi, Dạ. là lợi người ta thấy người ta mới biết. Thì đi qua quán cái bếp mở mà ai tới ăn cũng thấy mình làm. Cái miếng mình cắt bột là thanh tre hả anh? Tre vậy, Ồ, tre với lại dây nha cả nhà. Tre với lại dây cước. gần con cá mình đó. Dạ. Cái này là mình tự sáng chế ra đúng không anh? Cho nên là cái miếng bánh canh anh cắt ra nó đều, miếng nào ra miếng đó nó bằng nhau luôn á nha. Nãy giờ Trinh đâu có nhìn thấy được cái dây cước đâu, cho nên là cứ nghĩ anh lấy cái miếng tre anh cắt thôi, cắt theo kiểu ấy, nhưng mà thật ra là nó có một cái cọng dây cước để nó làm cho cái miếng bánh canh đó đều nhau luôn. Chỉ là có cái size dài hay ngắn thôi, còn cái miếng là cái bảng là nó sẽ như nhau á. Đây nè, đây là cái phần bánh canh mà anh đã luộc chín rồi nè cả nhà, thấy không, nó rất là đều nhau luôn đó, nhìn rất là ngon nha. Là cái trong đây là có bánh canh sẵn luôn ra hả anh? À. Bây giờ là anh sẽ bưng ra ngoài đây, nó sẽ có một cái bếp than ở bên ngoài. À, là thịt mình để riêng, chỉ trong đây là nước lèo với lại thịt luôn ở trong đó luôn. Này, wow, đó, cả nhà thấy không? Trong đây có thịt có xương rồi đầy đủ hết ha. Cái đó là ra một tô đầy đủ. Có lòng mề là mình để riêng thôi. Lòng mề thì ra mãi mình để vô. Dạ, rồi với lại mình thêm hành lá với hành phi rồi các kiểu ra sao. Dạ. Ủa mình phải vớt ra như vậy hả chị? Nó đầy quá. À, đầy ra trên nó nặng á đúng không? Là chị vớt ra bớt rồi đó. Ra. Đó. Dạ, 2 người mới bưng nổi cái nồi này nha cả nhà. Anh mới châm thêm nước nha cả nhà, để cho cái nồi nước nó nhiều hơn, nó nãy giờ nấu với lại trụng bột á thì nó cũng rút bớt nước rồi. Đó. Vẫn là 2 nồi ha. Cái bánh canh này là do cái nồi ở bên ngoài nó nhiều quá đi, cho nên là anh chị mới lấy ra bớt để mình bưng cho nó dễ, rồi sau này lát nữa là sẽ đem cái bánh canh này bỏ vô trong cái nồi hồi nãy. Rồi. Rồi, hút lên con đi. Coi như là ở ngay chỗ quầy bán là Trinh thấy 2 chị đứng làm luôn á, mà không kịp. Một chị là gói để giao cho khách nè, còn một chị là bưng bàn ở tại quán nè, nó nhưng không kịp. Bây giờ đổ thêm một cái phần mới vô nè cả nhà. Khách tới nườm nượp luôn nha, nhìn là biết ngon hay không liền ha. Ngon người ta mới quay lại ăn ủng hộ. Với lại Trinh thấy là giá ở đây cũng tương đối là rẻ, có 20.000 một phần thôi, còn tô đặc biệt thì 50.000 là có đùi nha, đùi mề đồ các kiểu. Ăn gì thì cứ order nha cả nhà. Vô 2 bọc ăn gì bạn ơi? Đầy đủ là đùi mề hay gì? Cả nhà thấy không, khách đội áo mưa đứng đợi nè. Còn ăn thì mình cứ đậu xe ở bên hông của cái quán nha. Quán thì bên trong này Trinh thấy cũng chỉ có vài cái bàn nhỏ thôi, mà nãy nghe chị nói thì đa phần là khách mua về là nhiều.
Hôm nay thời tiết nó cũng mưa, dù ngày cuối tuần. Ở đây là có 2 loại huyết luôn hả chị? Có huyết nếp cái này ngon lắm nè, cái huyết này ngon. Dạ, huyết nếp thường. Nhưng mà huyết thường vẫn thấy có hành lá rồi nêm rồi nha. Huyết nếp này nó sẽ dễ. 20. Một bịch này với 5 bịch 20. Nhưng vô đó để hồi qua. Rồi nè, biết 2 thứ nữa gì á. Rồi con về đó trước. Nói chung là mỗi một phần mang về á, như vậy thì Trinh thấy là chị đều có cho huyết hết nha. Đó. Coi như là 3 chị là chính, một chị là coi như múc, còn một chị là gói để giao cho khách, còn một chị là đứng cứ cắt vịt liên tục thôi, 20 con vịt cứ cắt đến khi nào hết thôi. Còn anh ở bên trong thì cứ chăm 3 cái nồi với lại là làm bột. Có một câu không cô? Không, không câu. Bỏ thịt xong. Nhìn cái nồi bánh canh rất là chất lượng luôn nha cả nhà. Khách tới nữa nè, ở bên ngoài 3-4 khách tới nữa nè cô chú anh chị. Thấy con bị có chữ. Nghe không thấy đùi thôi nè, hay đầu thịt không? Cắt cái đi. Thịt đi. Thịt chim lợn. Không biết quay dương quay gì quá trời. Một
phần giữa và thịt canh gì à? Lại 30. Thằng ông cố là lấy toàn bộ cái kiếp hết nha bà hai. Riêng thêm á thì cái đó tính giá như thế nào chị? Bây giờ tôi ăn cái tô thịt nha, 30. Đầu với cánh này thêm viên nó là 25.000. À, một cái đầu, một cái cánh. Cái đầu này 20, cái đầu đó 30. 30 cái tô 30 là 60. Wow. Là đó đang thêm. Dạ. Còn bề với đầu là 50. Là trong tô đã có thịt rồi nhưng mà cái này là thêm. Đó là thêm. Dạ. Nhưng mà thường khách tới đây hay ăn thêm cái phần vậy không chị? Đúng rồi, đó như em đây nó ăn mề cái đầu thêm đó. À, là thêm 30 phần này nữa. Thì tùy theo khách nó ăn gì đó. Dạ. Làm y chang vậy đó. Còn mà một cái tô mà có cái đùi không thì giá bao nhiêu? 30. À, tô cái đùi không là giá 30 nha cả nhà. Đùi này thì 50. Thịt ở đây á, Dạ, này em thì thấy là 30. luộc cái thịt nó rất là chắc luôn ha. Cái nạc nó rất là chắc thịt luôn. Tùy Vịt theo này khách là... nó ăn này, khách ta kêu ăn đồ món này kia mình không biết được. Dạ. Còn đùi ngốc tư thì sao chị? Gốc tư đùi bự là 50. 50 là coi như đó gần như là tô đặc biệt rồi. Là mỗi một tô vậy là mình cho thêm một cục huyết nữa. Cái nào cũng có 2 cục huyết hết. Hai cục huyết luôn. Cục huyết không, cục huyết nếp. À, Cái có đó là 2 một cục cục. luôn, cục huyết không, huyết nếp. Cái huyết đó là của vịt này Vịt luôn, 20 con vịt Một ra. cái thì huyết không, một cái huyết nếp là vịt luôn chứ không có huyết heo. À, huyết nếp là cái đó là người ta làm sẵn, người ta Làm, giao tới cho mình. Cái cổ huyết nếp á. Dạ. Còn cái thì huyết không là ta làm đường bột ngọt, chanh, ủa, 60 rồi. đường bột ngọt rồi tiêu hành rồi á. Dạ. 2 là 60 đúng không? Còn phao câu bán riêng thì sao? 10.000 cái. 10.000 một cái phao câu. Cánh cũng 10.000 bán không đó nha. Dạ. Cổ cũng 10.000, gan cũng 10.000. Là một cái. Một cái, còn mề bán không 20. Ở nhà thấy chị cắt không? Cái đó là tính ra là được gấp tư rồi đúng không? Đúng rồi, Đó. cái này nè, như vậy là mình có tư nè. À, vậy là nhiều đấy chứ. Đó, như vậy là gấp tư là 50.000. Hôm nay mày có ăn cho nó múc không? Mày mua nhiêu lấy cho 50 triệu hết này đi. Trời ơi, bà này áo quần tôi. Đang ăn không ở không đó. Ừ. Cái nhà này nó còn chết luôn. Cho bịch vậy chị. Rồi, ăn thịt nó đuôi mà. Cả nhà ơi, bây giờ Trinh sẽ qua gọi một phần đặc biệt. Chị ơi, làm cho em một tô đặc biệt gốc tư á chị. Nhưng mà chị cắt cái thịt ra chị để luôn trong cái tô cho em nha. Dạ, rồi em cảm ơn ơi. Đây là một cái tô gọi là đặc biệt nha. Một gốc tư đùi. Trong chị nói là sẽ cho 2 miếng huyết nè. Một huyết bình thường với lại một huyết nếp. Đây, huyết nếp. Trinh thích ăn cái huyết nếp này lắm luôn nha. Món ăn ở đây thì khá là đơn giản, không có chanh, không có gì hết trơn á, chỉ có một chén nước mắm gừng với cái bên là có một thố ớt như vậy đó. Mình thích ăn cay thì mình bỏ vô. Trên đây chị đã rắc tiêu rồi, bây giờ Trinh sẽ nêm trước cái phần nước. Mà cả nhà ăn với Trinh nha, quên mất tiêu luôn. Đúng thiệt ngon, ngon cái vị là ngọt thanh từ cái vịt ra cả nhà. Rồi, bây giờ Trinh sẽ ăn tới cái phần bột. Rồi, cả nhà thấy cái phần bột anh cắt rất là đều luôn nè, cả nhà nhìn thấy không, đều như là răng rắc luôn, tại vì do là anh có cái sợi cước đó cả nhà. Cả nhà thấy không, nó như nhau hết trơn á, cho nên nó sẽ chín cùng một lúc, nó chỉ là dài ngắn hơn thôi. Đây, dẻo nha, ngon nha. Cái nước này á, nó sẽ có cái độ sánh nhẹ là do cái bột này nè, nó ra cái phần bột đó, nó sẽ làm cho cái nước của mình nó sẽ có cái màu đục của cái màu nê gạo nè, thấy không? Rồi nó có độ sánh nhẹ nha. Và cộng thêm cái ở đây á, là chị không có sử dụng hành phi nhiều mà chị sử dụng hành lá phi lên, cho nên nó sẽ có một cái mùi đặc trưng hơn so với lại cái hành tím phi nha. Nhưng mà cái nước nó rất ngọt luôn, ngọt theo kiểu ngọt thanh từ cái
vịt ra, chứ không phải là ngọt từ rau củ như cả nhà, thơm lắm. Rất là ngon. Bây giờ Trinh sẽ ăn phần quyết nếp. Dẻo quá trời luôn, đúng chân ái. Nếp này Trinh thích ăn lắm, lâu lắm rồi mới được ăn cái quyết nếp này nè. Ngon quá. Quyết rất là dẻo. Rồi giờ Trinh sẽ ăn tới cái phần quyết này. Trong cái quyết này có nêm một ít gia vị, nói chung là khiến cho cái quyết nó đậm đà và nó mềm, nó mọng nước nha cả nhà. Bây giờ Trinh sẽ ăn tới thịt. Cái bột là xuất sắc rồi, không bàn cãi đâu được. Nè thịt nè, không, cái miếng thịt chị cắt rất là đẹp luôn, mà nó kiểu giống như là thịt nó nhiều quá cả nhà, cái lớp da với mỡ rất ít nha. Chấm nước mắm nhiều gừng, cái này là ăn với gừng nhiều nó sẽ ngon. Muốn đậm đà hơn thì mình có thể dùng một miếng nước mắm gừng này mình cho vô trong cái tô bánh canh cũng được, nhưng mà Trinh thấy là cái nước nêm nó đậm đà rồi. Mềm, thơm, thịt rất là thơm. Ngon quá. Không hề bị hôi long, và chỉ lọc cái sừng xương ra nhiều á, cho nên mình ăn mình không có cần phải lờ xương nhiều nè, thấy không? Màu gốc tư. Rồi Trinh sẽ múc lên cho cả nhà coi nha. Cả nhà nhìn thịt của Trinh nè. Tô này là tô đặc biệt, giá 50. Màu gốc tư thì sẽ là nguyên một cái đùi với lại cái phần xung quanh má đùi. Thịt nhiều lắm luôn. Hay. Nguyên thịt. Nhà thấy không? Rất là nhiều luôn á cả nhà. Nhiều. Rồi bây giờ Trinh sẽ ăn thêm một cục thịt nữa nha. Thịt vịt mà làm không kỹ là dễ bị hôi long lắm, nhưng mà ở đây chị làm rất kỹ, không nghe mùi luôn á. Nước mắm gừng ở đây chị làm cũng rất là ngon, nó đậm đà kiểu ngọt nha, kiểu miền Tây á. Thịt thơm á. Vịt nó không quá già cả nha. Cái bột ở đây rất là dẻo và dai luôn nha cả nhà. Cái bột ở đây là nó sẽ hơi tập nhai chứ thì nó có cái độ chín ha, nó quậy quậy dính ở đây cái thằng. Nói chung là cái màu của cái bột gạo nó không phải là chấm tươi như mấy cái loại bột khác, nó không có giống như mấy cái loại bánh canh khác, nó chấm đục thôi. Màu của tự nhiên á cả nhà, nó ngon lắm. Mà anh để ý là ở đây họ không có dùng hành phi mà là cái lá hành á, họ phi lên. Cái lá hành phi lên. Đúng rồi, không phải là của hành tím. Cả nhà ơi, hôm nay thì Trinh cũng lại tiếp tục hành trình với anh phố xá Sài Gòn, cho nên là hai anh em đang ngồi kế bên ăn luôn nè. Ngon không em? Quá xuất sắc anh à. Không phải em là người Tiền Giang cho nên em ghen, nhưng mà thật sự là nó ngon thật. Đó. Thực ra cái món này là rất là nhiều người thích. Rồi chẳng người Sài Gòn cứ nói tới bánh canh là người ta sẽ hỏi là bột sắt hay không. Tại vì bột, cái bột như là bột làm sẵn bột, còn làm theo kiểu công nghệ phải không, kiểu phông máy phải không? bột năng, bột gì đó, Bột lọc. Dạ rồi, bánh bột lọc. Nó trơn tùa gấp. Đúng rồi, cái cọng bột nó sẽ trong hơn, nhìn vô là nó sẽ trong. Nhạt vị. Đúng rồi. Còn cái bột này ăn nó sẽ kiểu nó Đậm đà hơn. cái bột vào, cái bột gạo á. Ngon hay không là nhờ cái bột này nè. Cho nên bạn của anh cũng vậy, đi đâu cũng hỏi là cái kênh đó phải ăn gì. Nếu mà cái bột sắt là tối nào cũng nhào vô ăn đó. Nhưng mà ít có chỗ bán đúng không anh? Ở Sài Gòn hầu như là em thấy không thấy. Làm thủ công. Bây giờ cái gì cũng muốn nhanh á thì phải mua thôi, nhưng mà để mà tìm ở Sài Gòn hình như là em thấy ít có cái chỗ nào mà bán bột sắt như thế này đó. Tìm một cái mối giao cái bột sắt cũng hiếm. Đúng rồi.
mà thường là những cái người họ làm được thì họ sẽ bán giống như bán ở đây. Họ tự làm, họ tự bán luôn á cả nhà. Tại vì làm cái bột này nè, thứ nhất là mình phải lựa cái loại gạo ngon, thứ hai nữa là phải ngâm bột giống như nãy anh nói đó, ngâm bột rồi xay bột rồi cái ép cho nó ra nước rồi mới bắt đầu là cán ra cắt. Nó mất nhiều thời gian lắm, phải mất cả ngày hơn á. Trên Lấy con làm lời á. ngon. Cả nhà nhìn thấy trên ăn chưa, coi như là hết sạch sẽ luôn á, cái nước cũng không còn luôn. Cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip của Trinh nha. Nếu mà tiện đường á, thì mình ghé ngang qua cái chỗ bánh canh của chị đẹp này nha, qua cầu Bình Phú ngay chỗ thị xã Cai Lậy là đã tới rồi nha cả nhà ha. Mua ủng hộ chị, ăn ủng hộ chị, nói chung là rất là ngon. Tô bình thường thì cũng chỉ giá 20 thôi, còn tô đặc biệt như Trinh nãy Trinh gọi á là nó tới 50, nhưng mà nói chung rất là nhiều thịt luôn nha. Còn bây giờ thì Trinh xin khép lại cái video clip tại đây nha. Cảm ơn cả nhà nhiều luôn nha. Bye bye. Khách rất là đông nha cả nhà.